Nhân dịp năm mới 2022, dưới đây là một vài lời chúc, lời nhắn nhủ và câu nói mà bạn có thể chia sẻ với những người thân yêu của mình. Bắt đầu một năm mới có thể là một trải nghiệm rất cảm động. Đó là thời điểm mà chúng ta nhìn lại với lòng biết ơn về quá khứ và đặt ra những hy vọng và dự định cho những ngày sắp tới. Hơn nữa, một năm mới mang đến cho chúng ta cơ hội để phục hồi lại nhiệt huyết để theo đuổi những mục tiêu và ước mơ. Với quá nhiều áp lực hiện tại, thật khó để nghĩ ra những từ phù hợp để thể hiện những lời chúc năm mới cho bạn bè, gia đình và những người đồng nghiệp yêu quý. Nhưng chúng tôi ở đây để giúp viết một ghi chú ý nghĩa với những lời chúc năm mới, những suy nghĩ khởi đầu và những câu trích dẫn nổi tiếng cho bất kỳ ai đang tìm kiếm nguồn cảm hứng. Lời chúc năm mới cho vợ chồng hoặc đối tác. Mỗi năm với bạn là một năm tuyệt vời nhất, hãy cổ vũ cho nhiều người khác nữa. Đây là cách tạo ra những kỷ niệm đáng nhớ hơn vào năm 2022. Tôi rất tự hào về tất cả những thành tích của bạn trong năm nay và tôi chỉ nóng lòng muốn xem bạn sẽ làm được gì trong thời gian tới. Bất cứ điều gì năm mới có trong cửa hàng, chúng ta sẽ ở cùng nhau. Chúc mừng năm mới tình yêu của đời tôi. Điều tốt nhất anh đã làm trong năm nay là yêu em. Chúc mừng để cùng nhau tạo thêm nhiều kỷ niệm vào năm 2022. Dù năm mới mang đến điều gì, anh biết em sẽ đạt được những mục tiêu của mình khi có anh bên cạnh. Chúc mừng năm mới tình yêu mãi mãi của tôi. Thời gian trôi nhanh khi bạn ở bên tình yêu của đời mình. Chúc mừng một năm nữa cùng nhau và mãi mãi đi. Năm mới mang đến những cơ hội mới, nhưng tôi mãi mãi biết ơn rằng tất cả những thay đổi đó sẽ bao gồm cả việc có bạn ở bên cạnh tôi. Lời chúc năm mới cho bạn bè, năm mới, những cuộc phiêu lưu mới với người bạn thân nhất của tôi không thể chờ đợi. Trong một năm đặc biệt tôi rất biết ơn vì tình bạn phi thường của các bạn, cảm ơn và cổ vũ cho những khởi đầu mới. Tôi rất biết ơn sự ủng hộ và tình yêu của các bạn trong năm nay. Đây là tình bạn nhiều năm nữa. Đây là một năm nữa để tạo ra những kỷ niệm với bạn. Người bạn yêu quý của tôi, chúc mừng năm mới. Bạn bè là gia đình mà chúng ta chọn cho mình. Chúc mừng một năm nữa của tình chị em. Bạn xứng đáng với tất cả những điều tốt đẹp nhất. Cầu mong mọi điều ước của bạn sẽ thành hiện thực vào năm 2022. Tương lai là câu chuyện của bạn để viết, hãy biến năm sau trở thành năm tốt nhất. Ngày đầu năm mới là trang đầu tiên trong cuốn sách trắng, viết một câu chuyện hiện tượng. Cầu mong cho tất cả những giấc mơ ngông cuồng nhất của bạn sẽ thành hiện thực vào năm 2022. Bạn đã có được điều này. Năm mới, khởi đầu mới. Chúc mọi ước mơ của bạn thành hiện thực vào năm 2022. Chúc mừng một năm mới, những khởi đầu mới và cùng những người bạn. Tình bạn của chúng tôi giống như rượu, và đó là một năm mới của chúng tôi sẽ trở nên tốt đẹp hơn theo tuổi tác. Cảm ơn bạn đã là bạn và cổ vũ cho những gì đang đến trên con đường của chúng tôi. Những lời chúc năm mới dành cho sếp hoặc đồng nghiệp của bạn, chúc mừng những thành công được chia sẻ nhiều hơn trong năm mới. Chúc bạn và của bạn có một khoảng thời gian chết xứng đáng và một năm mới thật hạnh phúc sắp đến. Chúc mừng sức khỏe, hạnh phúc và thịnh vượng vào năm 2022. Chúc quý vị và các bạn một năm mới an khang, mạnh khỏe, vạn sự như ý. Chúc quý vị và các bạn một năm 2022 vui vẻ, mạnh khỏe và dồi dào sức khỏe. Những thông tin chú ý khác chúng tôi sẽ cập nhật bài viết lần sau. Rất mong sự ủng hộ của các bạn. Chúc các bạn vui vẻ. Xin chào, chia sẻ hữu ích nhé!